Soja lại làm ầm lên, nhất quyết không chịu nghe, vì con trai lớn muốn cho cô ở kho. Cô bắt đầu viện đủ lý do, cô nói cặp song sinh đói rồi, đợi cô cho bọn trẻ ăn xong rồi mới ra kho. Con trai lớn hiểu, cô đang tìm cách trì hoãn. Anh nói anh vừa cho song sinh ăn rồi, bảo Soja ra kho trước. Không được ý này, Soja lại nghĩ cách khác. Cô bất ngờ nằm xuống sàn, rồi nói với con trai lớn là cô chóng mặt. Cô nói chắc do lo chuyện trong nhà, nên mới mệt như vậy. Giờ cô thấy không khỏe, cô muốn nằm nghỉ một chút, còn bảo con trai lớn gọi bác sĩ, nhờ bác sĩ đến kiểm tra cho cô. Nghe vậy mọi người chỉ lặng lẽ bỏ đi. Nashima nói với Soja, nếu cô muốn nằm mãi thì cứ nằm, không ai gọi bác sĩ cho cô đâu, vì không ai tin cô nữa. Cô cứ nằm như vậy đi. Mọi người cũng không thay đổi quyết định, đến tối vẫn sẽ cho cô ra kho thôi. Con trai lớn cũng chẳng muốn tranh cãi nữa, anh quay sang chơi với các con. Một lúc sau Soja thấy chẳng ai để ý, nằm mãi cũng khó chịu, cô liền ngồi dậy rồi gọi lớn tên con trai lớn. Cô nói anh đã phụ lòng cô, lúc cưới nhau còn có lời hứa, anh nói sẽ chăm sóc cô cả đời, không rời bỏ nhau. Mà chưa được 1 tháng, anh đã thay đổi rồi. Cô nói anh không xứng làm chồng tốt. Soja xoay chuyện rất nhanh, ai nhìn cũng phải ngạc nhiên. Chỉ vài câu ngắn thôi, cô đã khiến con trai lớn lung lay. Con trai lớn nói anh không phải nuốt lời, mà vì cô làm mọi chuyện quá đà. Cô không thể yên ổn một chút sao? Sống nhẹ nhàng hơn được không? Nếu không phải cô hay gây chuyện, nhà đâu đến mức dối như vậy. Cho cô ra kho là vì muốn tốt cho cô, để cô có thời gian bình tĩnh lại, suy nghĩ cách sống với mọi người. Nếu cô hiểu ra, thì sau này sẽ tính tiếp. Nashima nghe con trai lớn nói vậy, cô phản đối việc cho Soja quay lại nhà. Ba mẹ chồng cũng chống gậy đi vào. Bà cũng đồng ý với Nashima, muốn Soja tiếp tục ở kho. Soja hỏi bà mẹ chồng, sao bà cũng muốn cô ở kho? Bà mẹ chồng nói cô còn nhắc cùng phe. Vậy chuyện chân của bà là do ai? Cô từng làm bà bị đau chân, giờ còn muốn bà banh cô sao? Cô nghĩ cũng hay quá rồi. Bà nói thẳng, từ lâu họ không còn cùng phe nữa. Giờ Soja hoàn toàn bị cô lập, ngay cả ba mẹ chồng cũng không đứng về phía cô, không muốn tiếp tục bao che nữa. Soja lại tiếp tục nghĩ cách khác, muốn mọi người mềm lòng, để không bắt cô ra kho. Soja lại bắt đầu diễn tiếp, cô quấn khăn trên đầu đi ra từ phòng, nói mình bị sốt, muốn Nashima tìm bác sĩ. Con trai lớn bảo cô đừng diễn nữa, giờ không ai tin cô đâu. Soja nói cô không diễn, cô bảo mình vì lo cho gia đình, nên mới mệt đến vậy. Sao không ai thương cô? Ba mẹ chồng nói cô càng lúc càng giỏi diễn, dù cô có giả hay thật, thì cũng không ai tìm bác sĩ. Mọi người không muốn bị cô lừa nữa. Soja nói họ quá lạnh lùng, cô vì lo cho nhà này nên mới mệt, nếu họ không quan tâm cô, sau này sẽ hối hận. Con trai lớn nói, người nên tự nhìn lại là Soja, vì cô ngày nào cũng làm nhà không yên. Nếu cô thật sự không khỏe, thì cũng là do cô tự làm mình mệt, không ai có thể chiều theo mãi. Soja quấn khăn trên đầu, cầm ly nước đường trong tay, rồi ngồi tựa vào góc tường. Soja lại tiếp tục tỏ ra đáng thương, cô còn giả vờ lau nước mắt, miệng thì than thở không ngừng. Ý cô đại khái là, ba mẹ chồng và mọi người không biết ơn, cô không khỏe mà chẳng ai quan tâm, còn bắt cô ra kho ở. Con trai lớn khoát tay bảo cô nói tiếp, cứ thoải mái mà kể, xem Soja còn nghĩ được cách gì nữa. Soja đúng là rất lanh lợi, nhưng sự lanh lợi đó lại dùng để đối phó người trong nhà, chỉ để được ở nhà lớn. Soja nói rất nhiều lời muốn người ta thương, nhưng chẳng ai mềm lòng. Bỗng nhiên cô lại nghĩ ra chuyện khác, cô nhắc đến Abu, nói Abu đối xử tốt với cô muốn gọi điện cho Abu, nhờ anh ấy đưa cô đi khám. Ông bố chồng nghe ồn nên đi vào, hỏi sao lại ầm ĩ thế. Soja nói cô đang bị sốt, con trai lớn không tìm bác sĩ cho cô, còn lớn tiếng với cô nữa, cô muốn ông bố chồng phân xử. Ông bố chồng nói với Soja, đừng nghĩ quấn khăn lên đầu là thành bị sốt thật, mấy trò này không qua mắt được ông. Nếu cô thật sự không khỏe, thì còn sức đứng đây cãi nhau sao? Soja liền chỉ vào ông bố chồng, nói lúc trước ông ốm, cô từng nấu ăn và tìm người giúp ông. Giờ cô không khỏe, thì ông lại chẳng quan tâm. Cô bảo ông cứ chờ xem, sau này ông sẽ hối hận. Nói xong, Soja gọi cặp song sinh lại gần. Cô còn nói mình đang sốt, sợ sẽ ảnh hưởng tới bọn trẻ. Ông bố chồng tức lắm. Con trai lớn vội bảo ông bình tĩnh. Anh nói trước đó anh còn chưa chắc Soja có đang giả vờ không, nhưng giờ cô ôm con như vậy, thì anh chắc chắn cô chỉ đang diễn. Mọi người đừng để ý cô nữa. Đồ ăn đã làm xong, con trai lớn trải khăn ăn ra, rồi chia bánh và đồ ăn cho mọi người. Soja vẫn giả vờ yếu ớt cũng đi tới. Con trai lớn không cho cô ăn, nhưng cô vẫn thản nhiên lấy bánh, rồi lấy luôn món bí đã xào, cầm lên định ăn luôn. Con trai lớn bảo cô đặt xuống, nếu muốn ăn thì ngồi ăn cùng mọi người.
Soja nói tất cả đều là của cô, không ai được giành với cô. Con trai lớn bắt đầu nổi nóng. Nhân lúc Soja lời qua tiếng lại với Nashima, anh lấy lại bánh và đồ ăn cô cầm, đặt lại lên khăn ăn, nói hôm nay không có phần của cô. Ông bố chồng cũng nói, cô gây chuyện cả lúc ăn, hôm nay nhất định không cho cô ăn. Soja nói không cho cô ăn, thì mọi người cũng đừng ăn. Cô lại đi lấy bánh và đồ ăn, rồi mang ra một góc, đá văng chiếc gối tựa ra, ngồi bệt xuống định ăn. Con trai lớn hỏi cô lấy nhiều vậy ăn hết sao? Soja nói không cần anh lo, ăn không hết thì cô bỏ. Ông bố chồng nói, Soja càng lúc càng quá đáng. Ông cũng không hiểu vì sao con trai lớn lại chọn cô. Soja giành đứa bé trai khỏi tay bà mẹ chồng, rồi nói với bà, sau này không được bế bé trai của cô nữa. Soja biết mọi người thương đứa bé, nên lại đem chuyện bé ra nói. Con trai lớn nói với cô, nếu cô thương bé trai, thì đưa bé ra kho ở cùng. Soja nói, không thể để bé ở kho, vì trong đó có côn trùng. Nashima nói cô ấy sẽ trông bé giúp, còn Soja thì tự ra kho. Nói thẳng ra là vậy, Soja chỉ đang tìm lý do để không ra kho. Ông bố chồng hỏi Soja, không phải cô nói mình bị sốt sao? Sao còn ôm bé mà chăm như vậy? Cô không sợ ảnh hưởng đến bé à? Soja nói, trong nhà chẳng ai quan tâm cô không khỏe cũng không ai thương. Cô muốn bé trai giống cô một chút, để mọi người xem họ có quan tâm bé trai không. Con trai lớn nói với Soja, giờ cô tự lộ ra rồi, cô đâu có bị sốt, chỉ đang kiếm cớ để không ra kho. Anh nói cho cô biết, dù thế nào hôm nay cô cũng phải ra kho. Ông bố chồng cũng nói, Soja phải ra kho, để cô hiểu một chút, vợ cả từng sống thế nào trước đây. Ông mong thời gian ở kho, Soja sẽ suy nghĩ lại, đừng làm gia đình mâu thuẫn thêm. Soja nghe vậy thì hiểu, hôm nay cô không thoát được nữa. Cô vội ăn vài miếng, rồi bước tới hất đổ đồ ăn. Cô nói dám bắt cô ở kho, thì cô sẽ không cho ai ăn nữa. Mọi người đang ăn cơm, Soja bước tới làm đổ cả bàn. Ai cũng bực lắm. Con trai lớn và Nashima kéo Soja ra sân. Vừa đi con trai lớn vừa trách cô, hỏi sao cô lại làm vậy. Lần này Soja thật sự quá đáng. Cô ăn xong rồi, còn không cho ai ăn nữa. Ông bố chồng cũng đi ra sân. Ông bảo con trai lớn xử lý chuyện này. Con trai lớn cũng không nhượng bộ. Anh cầm chiếc dép dọa để cô bình tĩnh lại. Một lúc sau anh dừng lại. Bà mẹ chồng lại nhắc anh đừng mềm lòng. Soja nghe vậy thì đứng bật dậy. Cô buông lời khó nghe về bà mẹ chồng. Con trai lớn nghe cô nói vậy càng tức. Anh lập tức bước tới. Soja bị ép quá nên càng làm lớn chuyện. Cô cầm dép rồi quay sang gây sự với Nashima. Nhưng Nashima cũng không chịu nhịn. Hai người lời qua tiếng lại. Bà mẹ chồng vội tách họ ra, bảo thôi đừng làm ầm nữa. Nhưng Soja không chịu dừng. Cô lại trút bực lên bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng thấy cô cứ kiếm chuyện nên tránh sang một bên. Soja còn định lao theo, nhưng con trai lớn chặn lại. Anh nói với Soja, cô ăn rồi thì đi nghỉ đi, về kho nằm cho yên chuyện, đừng phá nữa. Nhưng Soja nhất quyết không đi. Ông bố chồng cũng cầm dép bước tới. Ông nghiêm mặt cảnh cáo cô, rồi bảo Nashima và con trai lớn đưa cô vào kho. Hôm nay ở đó một đêm cho nhớ. Soja thấy họ kéo mình vào kho, cô vẫn cố vùng vằng phản đối. Trong kho, Soja ngồi than vãn lớn tiếng. Cô nói trong đó vừa bẩn vừa khó ở, dưới đất cũng không có tấm trải. Cô nói cô không muốn ở đây. Con trai lớn bảo bẩn thì cô tự dọn xong sẽ tính chuyện mang chăn vào. Ông bố chồng cũng vào nói rõ, cho Soja ở kho không phải để làm khó, mà mục đích là để cô rút kinh nghiệm, sau này sống hòa thuận với gia đình. Chỉ cần cô suy nghĩ lại thì sẽ cho cô ra ngoài ở. Soja nói cô sẽ không bao giờ thay đổi, cũng không muốn hòa thuận với ai. Nói xong cô nằm luôn xuống nền. Đúng lúc này, có người lén ném cho cô một tấm chăn, bảo cô nằm lên cho đỡ lạnh, kẻo bị cảm. Nhưng ông bố chồng nhìn thấy, ông liền vào lấy tấm chăn ra, nói nếu Soja không chịu thay đổi thì không có chăn, cứ nằm vậy mà tự suy nghĩ. Soja vẫn cứng miệng, cô nói cô không cần chăn, nằm đất vẫn ngủ được. Nói xong cô lại nằm xuống. Soja nằm một lúc, rồi bỗng ngồi bật dậy. Cô nói cô chịu không nổi nữa, cô muốn gọi người có thẩm quyền tới để than phiền chuyện của mình. Đúng lúc ông bố chồng bước vào, ông bảo cô đừng la lớn, muốn gọi ai thì cứ gọi ngay đi, ông sẽ đứng đây chờ để nói rõ mọi chuyện. Rồi ông đi ra. Soja cũng im lại. Cô nói ông bố chồng không sợ thì thôi, cô cũng không gọi nữa. Cô phải nghĩ cách rời khỏi đây, chứ không thể ở kho cả đêm. Soja không có gì đặc biệt, chỉ là hay nghĩ đủ thứ. Cô lại nằm một lúc, rồi nhanh chóng nghĩ ra thêm chuyện. Cô ngồi dậy rồi gọi ra ngoài, nói cô sống khổ quá, sao ai cũng làm khó cô. Cô muốn tâm sự với ai đó, mà chẳng có ai nghe,
Nói một hồi cô còn khóc. Mọi người đứng ngoài sân nghe thấy, ai cũng thấy bất ngờ, nhưng chẳng ai đáp lại. Soja lại tiếp tục gọi con trai lớn. Cô gọi con trai lớn vào giúp cô. Con trai lớn vào liền ném chiếc dép sang bên, bảo Soja đừng giả vờ nữa, không ai tin cô đâu. Nói xong anh khóa cửa kho lại, rồi gọi mọi người vào phòng khách nghỉ, đừng đứng ngoài sân nữa, kẻo lại phải nghe Soja la lên. Thấy mọi người đều đi hết, Soja trong kho bắt đầu sợ. Cô lại la lên liên tục. Cô nói cô sẵn sàng làm việc, mong mọi người tha cho cô, thả cô ra khỏi kho. Bên ngoài chỉ còn ông bố chồng. Ông suy nghĩ rồi hỏi Soja, cô có chịu làm việc nhà không? Soja nói cô chịu làm, miễn là đừng nhốt cô nữa. Ông bố chồng đồng ý, rồi gọi Nashima tới nói, Soja đã chịu làm việc nhà rồi, bảo Nashima dẫn cô đi làm. Nashima kéo Soja ra khỏi kho, rồi đẩy cô về phòng khách. Cả hai về tới phòng khách, Nashima bảo Soja ra ngoài chờ. Cô ấy vào bếp gom bát đũa lại, mang ra sân đưa cho Soja rửa. Soja thấy quá nhiều bát đũa, liền nằm xuống đất ăn vạ, nói cô lại chóng mặt, không làm được. Nashima bảo không làm thì quay lại kho. Soja đành miễn cưỡng ngồi dậy làm. Ông bố chồng sợ Soja lười biếng, nên lúc cô rửa bát, ông đứng cạnh quan sát luôn. Soja vừa được thả ra là lại làm quá. Cô cố tình phủ chăn lên đống lúa còn chưa khô. Ba mẹ chồng nhắc cô một câu, cô liền xô ba mẹ chồng vào đống lúa, bảo bà đừng xen vào việc của cô. Nói xong Soja bỏ đi. Ba mẹ chồng ôm mặt khó chịu, rồi kể lại chuyện vừa xảy ra cho ông bố chồng và Nashima nghe. Ông bố chồng và Nashima gọi Soja lại, hỏi cô vừa làm gì với bà mẹ chồng. Soja nói, cô làm gì với bà mẹ chồng không liên quan họ, cô còn đang tính một chuyện lớn, liên quan đến tất cả mọi người. Cô muốn mọi người phải nghe theo cô, muốn trong nhà này, ai cũng phải làm theo ý cô, không được trái lời. Ông bố chồng hỏi, nếu cô làm chủ nhà, vậy ông là gì? Ông nhìn thẳng vào Soja. Soja nói kế hoạch này bí mật, cô không nói cho ai biết, bảo mọi người cứ chờ xem. Con trai lớn hỏi Soja, cô nói gì kỳ vậy? Sao lại nói linh tinh nữa rồi? Soja bảo cô không nói bậy, cứ đợi rồi sẽ biết. Nói xong cô định đi vào phòng ngủ. Nashima nói với cô, nếu cô giỏi thế, thì ở lại đây làm gì nữa? Cô đi đi, cho mọi người yên chút. Soja nói cô không đi, cô sẽ ở lại để mọi người nhìn rõ, xem cô sẽ kiểm soát ngôi nhà này thế nào, bắt ai cũng phải nghe lời ra sao. Ông bố chồng nghe càng lúc càng khó hiểu. Ông bảo Soja vào phòng ngủ và đừng bước ra nữa. Soja đi vào phòng ngủ. Ông bố chồng thở dài nói, có phải họ đã làm quá với Soja không, nên cô mới nói năng như vậy. Nếu Soja thật sự có vấn đề, ông cũng thấy áy náy. Nashima nói với ông, Soja không sao đâu, chỉ là cô đang nói bừa thôi. Một lúc sau, Soja cũng cầm quần áo đi ra. Cô gọi Nashima lại, bảo cô ấy giặt đồ cho mình. Con trai lớn sợ hai người lại cãi nhau, nên ngăn Soja lại, bảo ai tự lau đồ của người đó. Soja nói quần áo của cô thì Nashima phải giặt. Cô cầm đồ bước thẳng tới trước mặt Nashima, nhưng Nashima cũng nóng tính, cô ấy không nhịn Soja đâu. Nashima ném luôn quần áo xuống đất, con trai lớn cũng dẫm lên đống đồ đó. Soja còn định cãi tiếp, nhưng rồi lại bị mọi người chặn lại. Theo lời kể của người dẫn chuyện, Soja đang quá ngang ngược, Nashima không có lý do gì phải giặt đồ giúp cô, con trai lớn nên nghiêm khắc hơn. Soja lại kiếm chuyện vô cớ, cô còn lớn tiếng gọi Nashima, bảo Nashima dẫn con của cô ấy rời khỏi nhà này ngay, vì đây là nhà của cô. Cô nói nhà này không chào đón họ. Ông bố chồng tức quá quát Soja, bảo cô đừng nói như vậy, nhưng Soja vẫn không chịu dừng, miệng cứ nói mãi không thôi. Cô nói căn nhà này là của cô, rồi sẽ có một ngày cô sẽ đuổi hết những người khác đi, chỉ để lại mình cô và cặp song sinh. Soja không phải mất bình tĩnh, thì cũng là sắp làm ra chuyện khiến mọi người bất ngờ, nếu không thì cô đã không quá khích như vậy. May mà giờ họ không để Soja nấu nữa, nếu không, không biết cô còn bày trò gì thêm. Dù con trai lớn đã nhắc nhở cô rồi, nhưng Soja vẫn không chịu im. Ông bố chồng ngồi trên bậc thềm nhìn mọi chuyện, ồn ào một lúc. Con trai lớn cũng mệt, anh bảo Soja đừng làm quá nữa, vào phòng khách trông song sinh đi, rồi anh bỏ đi. Soja quay sang la với ông bố chồng. Cô nói, ông chỉ biết đứng nhìn cô bị chê cười. Ông bố chồng bực quá, ném chiếc dép sang bên. Soja càng lúc càng quá đáng, cô như muốn đối đầu với cả nhà, ngay cả Lee Min-ho của con trai lớn, cô cũng không để yên. Cô cầm chiếc xe đồ chơi của Lee Min-ho, giơ lên cao quá đầu, định làm hỏng nó. May con trai lớn kịp ngăn lại, nhưng tay anh cũng bị đau nhẹ. Nashima cũng bỏ luôn chỗ giặt đồ.
Nasima đẩy Soja ra ngoài, nhưng lại quên khóa cửa. Soja đi vòng một lát rồi quay lại. Cô nói mọi người không đuổi được cô đâu. Nhà này vốn là của cô, không ai được giành với cô. Con trai lớn nói, nếu cô không vào trông song sinh, thì anh sẽ không nhịn nữa đâu. Soja nói, cô còn việc khác phải làm, bảo con trai lớn đừng quản. Ông bố chồng thấy cô đi sang một bên, liền đứng dậy đi theo. Ông cầm gậy trống gõ xuống đất để cảnh cáo cô, mà ông cũng không chỉ gõ một lần. Ông đi vòng vòng để ngăn cô lại. Còn Soja thì cứ thích làm cả nhà náo loạn. Biết rõ nhà lớn không thể thuộc về mình, mà cô vẫn cứ mơ tưởng. Cô vừa làm người khác mệt mỏi, cũng tự làm khổ chính mình. Soja chỉ vào ông bố chồng, nói ông đối xử với cô không công bằng. Sao cứ nhằm vào cô mãi? Soja càng lúc càng mất kiểm soát, còn suýt nữa làm ông bố chồng khó xử. Cô còn nói với mọi người, phải cư xử nhẹ nhàng với cô, nếu không cô sẽ tìm cách gây chuyện lại. Nasima nói, cô ấy không sợ Soja dọa nạt, cô ấy bảo Soja trải thảm cho ông bố chồng. Nhưng Soja cầm thảm ném sang một bên, rồi chạy vào phòng khách. Ông bố chồng bực quá nên đuổi theo. Nasima nhặt thảm lên, rồi trải lại trên bậc thềm. Con trai lớn đi tới, anh bảo Nasima đừng làm thay, cứ để Soja tự làm. Nasima nói Soja không ổn định, cô ấy muốn giảm căng thẳng, nên thôi cô ấy tự làm cho nhanh. Ông bố chồng lại kéo Soja ra khỏi phòng khách, cây gậy chống lại được đem ra nhắc nhở tiếp. Soja giờ như quen với việc bị nhắc nhở rồi, NGI nào không gây chuyện là cô khó chịu. Ông bố chồng ngăn cô một lúc, cũng mệt đến thở mạnh, nhưng Soja lại chẳng thấy gì. Cô còn hỏi ông mệt chưa? Chưa mệt thì làm tiếp đi. Con trai lớn bước tới trách Soja, nếu cứ vậy ông bố chồng sẽ kiệt sức vì cô. Nhưng Soja nói cô không quan tâm. Nasima cũng không chịu nổi nữa. Cô ấy bước tới đối chất với Soja. Cô nói, tôi cũng là con dâu trong nhà này, chưa từng thấy ai mặt dày như Soja. Soja thản nhiên nói cô vốn đã vậy. Nasima nghe không chịu nổi, thì cứ dẫn con rời đi luôn. Soja vẫn tiếp tục buông lời thách thức. Cô bảo cứ chờ đó, rồi sẽ có ngày cô đáp trả. Ông bố chồng lại định ngăn cô, nhưng ông mệt quá rồi. Đi được vài bước lại phải dừng lại. Nasima thấy ông mệt, liền bảo ông ngồi nghỉ đi, cô ấy sẽ tự trải thảm giúp ông. Ông bố chồng nhìn Nasima, lại nhớ đến vợ cả ngày trước. Ông sợ Soja sẽ làm khó Nasima, như từng làm với vợ cả. Ông dặn Nasima sau này phải cẩn thận, nhất định phải đề phòng Soja, đừng nhận hay ăn bất cứ thứ gì cô ấy đưa, cũng đừng ở một mình với Soja. Con trai lớn bảo ông bố chồng ngồi xuống nghỉ, rồi nhờ Nasima vào phòng khách pha trà cho ông. Sau đó con trai lớn nói với ông đang lo quá nhiều rồi, Nasima đâu còn là trẻ con nữa. Nếu Soja muốn làm khó cô ấy, thì cũng không dễ đạt được đâu. Nhưng ông bố chồng nói, con trai lớn chưa hiểu hết Soja. Trước đây Soja từng làm vợ cả gặp chuyện không hay. Lúc này Soja bắt đầu đàm phán với cả nhà. Cô nói, thời gian qua cuộc sống của cô rối tung rối mù, cô cũng mệt mỏi rồi, giờ chỉ muốn sống yên ổn, bình lặng. Ông bố chồng nghe vậy thì nói ông cũng mừng, vì ông cũng không muốn cả nhà ngày nào cũng ồn ào căng thẳng. Ông cũng mong được yên bình. Nếu sau này Soja không gây rắc rối nữa, thì những chuyện cũ trước đây ông sẽ không nhắc lại nữa. Nhưng con trai lớn thấy Soja có gì đó rất lạ, anh liền nhắc ông bố chồng, đừng vội mừng quá sớm, anh cảm giác chuyện này có vấn đề. Rồi con trai lớn hỏi Soja, ngoài chuyện muốn sống yên ổn, cô còn yêu cầu gì khác không? Soja nói chắc chắn là có yêu cầu, chỉ cần mọi người đồng ý với yêu cầu của cô, thì trong nhà sẽ bớt ồn ào hẳn. Con trai lớn bảo cô cứ nói ra thẳng luôn, vì mọi người đều có mặt ở đây. Nếu yêu cầu hợp lý, thì ai cũng sẽ cân nhắc đồng ý. Ông bố chồng cũng nói cô cứ nói rõ, chỉ cần Soja không gây chuyện nữa, và yêu cầu không quá đáng, thì ông cũng sẽ chấp nhận. Xem ra cả nhà đều đã quá mệt với những ngày căng thẳng trước đó, ai cũng chỉ muốn yên ổn thôi. Con trai lớn ra hiệu bảo Soja nói yêu cầu, mọi người sẽ nghe và góp ý. Soja nói, yêu cầu đầu tiên là tháo dỡ chuồng gà ngoài sân, vì cặp song sinh còn nhỏ, không nên nuôi gà trong nhà. Ba mẹ chồng nói nhà chỉ nuôi có 3 con gà, thì có ảnh hưởng gì đến song sinh đâu, đợi gà đẻ trứng, song sinh còn có cái để bồi bổ nữa. Nhưng Soja nói không được, cô nhất quyết không muốn nuôi gà trong nhà. Ông bố chồng nói với cô, chỉ cần sau này cô không gây rắc rối nữa, thì yêu cầu tháo chuồng gà ông đồng ý. Rồi ông dặn con trai lớn đứng dậy đi tháo luôn. Ông còn nhắc thêm, tháo xong thì Soja phải giữ lời hứa. Soja nói, tháo chuồng gà chỉ là một phần thôi. Cô bảo con trai lớn lại bế song sinh tới đây, vì cô còn yêu cầu khác chưa nói ra. Con trai lớn bảo cô nói luôn một lượt đi, nhưng dặn là không được quá đáng. Soja lại bảo mọi người chờ chút, cô nói mình khát, muốn uống nước đã.
rồi cô đứng dậy đi lấy nước. Ông bố chồng giục cô nói nhanh lên, nói xong rồi uống trà sau. Nasima cũng giục cô nói luôn, không nói thì đừng nghĩ đến chuyện uống trà. Soja vừa uống trà, vừa tiếp tục đưa điều kiện với ông bố chồng. Cô nói, cô không muốn nhìn thấy Nasima nữa. Cô yêu cầu Nasima rời khỏi đây. Con trai lớn nói, điều này bọn họ không thể đồng ý, vì Nasima là vợ của anh. Đây cũng là nhà của cô ấy. Đuổi cô ấy đi thì biết đi đâu bây giờ. Hơn nữa nếu Nasima rời đi, cô lại không chịu làm việc nhà. Chẳng lẽ bắt ba mẹ chồng phải làm hết sao? Soja bảo con trai lớn cứ yên tâm. Chỉ cần Nasima đi khỏi đây, thì việc nhà và nấu ăn, cô sẽ tự lo tất cả. Ông bố chồng cũng nói không thể được. Yêu cầu này bọn họ không có cách nào chấp nhận. Ông bảo Soja đổi sang yêu cầu khác. Con trai lớn nói không thể để Soja ra thêm yêu cầu nữa. Nếu cứ để cô ấy đòi tiếp, rồi kiểu gì cô ấy cũng muốn đuổi hết mọi người đi. Cô ấy chỉ đang cố tình gây chuyện thôi. Như chuyện vừa nãy đòi tháo chuồng gà cũng vậy. Đúng là yêu cầu vô lý thật sự. Nhà nuôi vài con gà thì có sao đâu chứ. Ông bố chồng nói tháo chuồng gà thì vẫn có thể đồng ý, nhưng chuyện đuổi Nasima đi thì tuyệt đối không. Soja thấy họ nhất quyết không đuổi Nasima, liền ngồi xuống đất khóc lóc. Cô nói chính Nasima đã làm cuộc sống của cô bị đảo lộn. Nếu không có Nasima xuất hiện thì nhà này đã chẳng rối loạn thế này. Con trai lớn đi tới bưng chén trà của cô đi. Soja nói yêu cầu của cô rất hợp lý, chỉ là ông bố chồng và con trai lớn cố tình làm khó cô. Nếu bọn họ không đồng ý thì từ nay cô sẽ không làm bất cứ việc nhà nào nữa. Con trai lớn nói với cô không làm thì vẫn sẽ có người làm. Đừng đem việc nhà ra ép anh. Từ nay nếu cô ăn cơm trong nhà thì phải làm việc đổi lại. Không làm thì cũng đừng nghĩ đến chuyện ăn uống. Nasima cầm chổi ra quét sân. Cô ấy nói hôm nay cô ấy sẽ thay Soja dọn sân. Cô ấy không cần Soja trả ơn, chỉ mong Soja suy nghĩ cho kỹ. Đừng ngày nào cũng gây rắc rối với người trong nhà nữa. Làm vậy chẳng tốt cho ai cả. Con trai lớn lại nói với Soja, bảo cô nên nhìn Nasima mà học hỏi, sống cho đúng mực hơn trong nhà. Ông bố chồng nói, nếu đã không thống nhất được điều kiện, thì chuyện tháo chuồng gà lúc nãy cũng không tháo nữa. Nhưng không ổn rồi. Sáng hôm đó, bà mẹ chồng phát hiện thiếu mất một con gà con. Hôm qua vẫn còn 3 con, hôm nay chỉ còn 2 con thôi. Bà mẹ chồng nghi Soja đem đi đổi lấy tiền rồi. Bà liền tới hỏi thẳng Soja, hỏi cô đã đem con gà đi đâu. Soja nói cô đâu thiếu tiền, một con gà nhỏ cô chẳng thèm để ý. Cô còn nói, chắc là Nasima đem đi trả nợ rồi. Bảo bà mẹ chồng đi hỏi Nasima ấy. Bà mẹ chồng nói mất gà thì thôi. Giờ bà tìm Soja là vì chuyện khác. Soja hỏi chuyện gì? Bà mẹ chồng nói bà muốn làm bánh, nên cần người giúp một tay. Soja nói, không phải mọi người không cho cô nấu ăn nữa sao? Giờ lại quay sang nhờ cô làm gì? Cô không đi đâu hết. Lúc đó Nasima đi tới. Cô ấy nói cô không làm việc nhà, cũng không chịu giúp nấu nướng. Vậy định ở nhà ăn không ở không sao? Soja nói, cô chính là muốn như vậy. Cô đã nói rồi, cô sẽ không làm gì hết. Bà mẹ chồng nói không được, hôm nay nhất định Soja phải giúp bà. Nói rồi, bà mẹ chồng và Nasima cùng kéo Soja đứng dậy, rồi đưa cô vào kho. Bà mẹ chồng cũng không chịu nhịn, hai người lại lời qua tiếng lại. Nasima cũng chạy tới hỗ trợ bà mẹ chồng. Thế là xong rồi, bánh cũng làm không nổi nữa. Bột mì thì rơi vãi đầy đất, trong kho lại ầm ĩ thêm một trận nữa. Nasima hỏi Soja vì sao lại làm đổ bột. Soja nói, chỉ cần cô làm đổ bột như vậy thì họ sẽ không bắt cô giúp làm bánh nữa. Bà mẹ chồng tức quá đẩy cô ra ngoài, nhưng Soja nói đúng là thật, vì để đạt mục đích của mình, cô ấy có thể làm đủ mọi cách. Người như vậy đúng là quá khó nói chuyện. Soja không giúp làm bánh thì thôi, giờ còn quay sang phá chuyện của người ta nữa. Bà mẹ chồng bảo Nasima trông chừng Soja, bà sẽ quay lại làm bánh tiếp, đừng để Soja vào gây rối thêm. Nasima đứng ngoài sân, nhìn chằm chằm Soja. Soja còn định sai Nasima, bảo cô ấy quét sạch nước đọng trong sân. Nasima nói thẳng, cô ấy sẽ không đi đâu hết, chỉ đứng đây trông Soja thôi. Bà mẹ chồng nhìn bột mì dính đầy người. Bà nói Soja chỉ giỏi lãng phí đồ đạc. Từ giờ, bà nhất định không cho cô giúp làm bánh nữa, không thì bột trong nhà cũng bị phí sạch.